รอยเนี่ยlâu không có mẹ đi còn đang muốn Sky kìa. Oh my god Sky kìa, sao lại đi ngồi lên chóp đầu mẹ đang biết. Ô trời ơi. Mi ơi. Nghịch vừa vừa nó coi Sky. Mi mi mi. Mi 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 mi. Mi ơi. Mi ơi. Nhìn cái đầu nó kìa. Mi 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 mi. Mi lại xuống chạy đi bộ nào. Nhìn cái thỏ ấy. Vi giống như thỏ ấy nhỉ? Ý à. Đi ra đầu kia nào, đi ra đầu kia xem nhà nào sợ cái nào. Trời ạ. À. Trời ơi, trời cứ trèo lên trên cổ mẹ. Giờ đây nhà có ấy. Xuống nhau không có chìa để mẹ nhặt cỏ nhá. Cái miệng sự cài ghét thế không biết. Cái hầu của muôn kìa cỏ dính thế này. Để chị nhặt, để chị nhặt. Không cho chị nhặt luôn đấy. Bị ơi, trời ơi, Sky ơi. Cây lá. Muốn nữa, con cả mẹ lật cả đất lên là ngồi. Ừ, muốn tìm con gì đây? Ui giời ơi, nhảy phát chị hút cả hồn. Cái là mày thích ôm cổ lắm, cứ một tí là ôm cổ. Sao ạ? Trời ơi, tủi thân đấy hả? Tủi thân đấy hả? Róc cóp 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 nhai hạt. Ui đi ra đừng xa. Bia Sky chỉ sợ mất phần. Mất phần làm sao được. Đây này. Con này nhất mà nhỉ. Về thôi nhỉ. Mình nấu cơm thế này, mình nấu cám heo này. Còn làm bao nhiêu là việc nữa. Đi bộ, đi bộ, đi bộ, đi bộ, muốn xong đi bộ. Ờ. Đi để đâu lo mình.
hơi chạy, khi chạy thì giảm cân nhá. Giảm luôn cả Sky nữa nhá. Cả Bi này nhá. Được rồi, được rồi, được rồi.